Đúng rồi. Giờ em đi coi xa cái nghèo của người nông thôn. Ở nông thôn dù nghèo cách mấy vẫn có thể sống được nha. Có thể đi bắt cá, bắt cua, bắt còng nha. Có thể ăn rau, mất củ ăn nha. Còn ở Sài Gòn là nghèo là chỉ có đói chết thôi. Chỉ có ngồi ở ngoài đường 3 tháng 2 chờ mà mỗi buổi chiều người ta cho đồ ăn bịch bịch cái ăn xong rồi tắm. À, tắm ở dưới sông cái kênh Võ Văn Kiệt á đó. Sống dưới gầm cầu á. Cực lắm.